Đấy, anh em ăn cá rô nhá. Anh thấy cá kia hồng bé không, về về thả bể không? Chạy sang đây đấy. Giờ này nhiều tôm tép quá, không có chỗ nào mà mẹ mà tống đi được này. Này 5 cân rồi anh em ạ, chết rồi. Này, con này mà cho ra mà trao đi thôi. Được đấy. Một con này phải một nòng bia. Này. Tôm tép nó như thế này, toàn tôm tươi vậy, chết không. Thế thôi anh em, tôi đang chuẩn bị chế biến món cá rô đồng rán, cá rô giòn đồng rán. Đấy, anh em thấy được không? Chỗ này khoảng tầm độ 3 cân. Anh em nhòe 4 cân, anh em nhòe lắm rồi. Đấy, anh em nào có góc gạo liên hệ với nương công Tuấn Sơn nha.